Chào mừng tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam. Đây là chương trình nhằm cung cấp cho quý nhà đầu tư nhiều thông tin kinh tế quan trọng trong và ngoài nước, kể từ đó là giúp quý nhà đầu tư đưa ra chiến lược đầu tư trong tuần này. Và tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn. Đồng hành với Trúc Linh ngày hôm nay đó là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam ạ. Dạ, em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ, về thị trường giao dịch trong tuần vừa rồi thì chứng khoán Việt Nam lại tiếp tục duy trì xu hướng tăng điểm. Đây là tuần thứ 5 mà thị trường tăng điểm. Cuối tuần thì kết phiên ở mốc 1.296 điểm. Ở mốc này thì thị trường đã tiến sát ngưỡng tâm lý quan trọng là mốc 1.300. Và đặc biệt trong tuần vừa rồi thì Trúc Linh thấy thanh khoản thị trường lại có phần cải thiện rất là rõ rệt và khối lượng giao dịch vượt trung bình 20 phiên gần nhất, đã thấy sự tham gia tích cực, lạc quan của các nhà đầu tư. Vậy là cụ thể diễn biến thị trường trong tuần rồi diễn ra như thế nào và điều gì đã tác động đến thị trường trong tuần qua? Nhờ anh Tuấn chia sẻ cho quý nhà đầu tư ạ. Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì như phần câu hỏi của Linh á, thì mình đã có được cái nhìn tương đối là tổng quan rồi. Chúng ta có là đà tăng của VN kéo dài vòng 5 tuần liên tiếp này. Chúng ta thanh khoản khá là cao. Với mức giá trị khớp lệnh bình quân mỗi phiên trong tuần rồi á là khoảng tầm 14,5 nghìn tỷ, là tăng khoảng tầm 13% so với tuần trước đấy. Thì tất cả những yếu tố này nằm trong một cái bối cảnh rằng các tin tức vĩ mô của tuần rồi nó không quá xấu. Tức là chúng ta có những cái động thái trái chiều với nhau giữa các nền kinh tế lớn, nhưng mà ở phía Việt Nam chúng ta khá là ổn định. Thành ra chúng ta có một cái tuần giao dịch nó tương đối là êm đềm này. Chúng ta có một cái đà giảm nó khá là nhẹ vào khoảng đầu tuần. Và nó nằm trong cái vùng hỗ trợ tầm 1.200, 1.270, 1.275 điểm, tiếp tăng lên những vùng cao hơn. Với mức tăng trong tuần qua là hơn 20 điểm. Chỉ vì số đóng cửa tại vùng là 1.296,75 điểm, với mức tăng khoảng tầm 1,62%. Ở một trên tổng thể chúng ta có đà tăng gần như là lan tỏa ở mọi nhóm ngành luôn. Cụ thể trên đây chúng ta có là nhóm ngân hàng này, và theo sau là bất động sản, nguyên vật liệu, xây dựng cơ bản và tại chứng khoán. Thì trái ngược với gì chúng ta thấy ở tuần trước á, tuần trước chúng ta có sự thận trọng khá là lớn khi mà phần lớn cái đà tăng điểm của thị trường nó nằm cô đọng ở nhóm ngân hàng này. Theo sau một số ngành có bức tranh kết quả kinh doanh nó khá là tốt trong quý tư vừa rồi, như là nhóm nguyên vật liệu hay là nhóm xây dựng. Thì trong tuần vừa qua thì cái đà tăng vừa rồi nó sẽ lan tỏa hơn rất nhiều. Chúng ta có đà tăng khá là mạnh của nhóm bất động sản này. Cụ thể như một số cổ phiếu có đà tăng khá là tốt trong tuần qua, tôi có kể tên là Vinhome, rồi Vincom Retail, CEO, DIG này, hoặc là Novaland. Tất cả cổ phiếu này đã tăng khá là tốt. Theo sau các đà tăng của nhóm bất động sản chúng ta có là nhóm chứng khoán. Ở đây thì Tuấn để ý là sẽ có một số nhóm cổ phiếu chứng khoán gọi là nhóm đầu ngành đấy, duy trì được mức tăng điểm đến đâu đó khoảng tầm 5 tuần nhất rồi. Nó theo chung vào cái đà chung thị trường như cổ phiếu của SI này, HCM này hay VCI này. Thì tổng quan thì chúng nó khá là tốt. Dạ, với một điều tích cực nữa thì trong tuần vừa rồi các công ty niêm yết cũng đã công bố các kết quả kinh doanh và cho thấy là các kết quả này cũng rất là khả quan, khi lợi nhuận ròng quý tư của năm 2024 của các doanh nghiệp niêm yết thì tăng gần 27,8% so với cùng kỳ, và từ đó là kéo theo lợi nhuận của cả năm 2024 là tăng 17,6%. Và nó như là một cái tín hiệu tích cực và lạc quan hơn cho tâm lý nhà đầu tư trong những tuần vừa rồi. Còn về giao dịch của các nhóm nhà đầu tư thì mặc dù tuần vừa rồi có một phiên ngày 19 tháng 2 là nước ngoài quay đầu mua ròng, nhưng mà tổng giá trị giao dịch vẫn nằm trong xu hướng bán ròng gần 1 tỷ đồng. Thì nhưng mà kết tuần thì lại VN Index lại vẫn nằm trong xu hướng tăng điểm. Vậy nhóm nhà đầu tư khối nội đã cân bằng được lực bán của khối ngoại đúng không anh? Vâng, cái này chắc là hoàn toàn chính xác. Thì trong những cái số quay trước đây tôi đã đề cập câu chuyện rằng chúng ta hiện tại chúng ta không sợ khối ngoại nữa. Chúng ta có khối ngoại bán ròng tầm 3-4 năm liền rồi. Đỉnh điểm chắc là tầm năm ngoái chúng ta có khối ngoại bán ròng tầm 90.000 tỷ trong năm 2024. Đến năm 2025 là từ đầu năm hiện tại chúng ta có khối ngoại là bán ròng khoảng tầm 13,5 nghìn tỷ đến đầu năm hiện tại. Riêng trong tuần vừa qua chúng ta có khối ngoại bán ròng khoảng tầm 1.000 tỷ. Nhưng mà phần lớn cái lượng bán ròng của khối ngoại này được hấp thụ khá là tốt đến từ phía nhà đầu tư trong nước. Cụ thể là nhóm nhà đầu tư cá nhân này hoặc là tổ chức trong nước này, cả hai nhóm này đều mua ròng lần lượt khoảng tầm 500 tỷ đồng trong tuần qua. Và nó hoàn toàn cân bằng được cái lực bán của khối ngoại. Để mà diễn giải được cái đà bán và đà mua của nhóm nhà đầu tư trong nước á, thì Tuấn sẽ chỉ ra một câu chuyện khá là tích cực, đó là
như Linh có chia sẻ là bối cảnh kết quả kinh doanh quý tư vừa rồi của chúng ta khá là tốt. Chúng ta có tổng lợi nhuận bình quân của cả thị trường so với cùng kỳ năm trước là tăng khoảng tầm hơn 17% xét mặt tổng lợi nhuận. Thì chúng ta cũng có thấy được cái sự cải thiện về mặt lợi nhuận của nhiều ngành khác nhau. Chúng ta có là nguyên vật liệu này, xây dựng này, hoặc là một số ngành như bất động sản hoặc ngân hàng đều có sự cải thiện về mặt lợi nhuận khá là tốt trong quý tư. Thành ra nó cải thiện được cái mặt gọi là về mặt định giá của thị trường. Xét về định giá hiện tại chúng ta sẽ có PE khoảng tầm 13 lần thôi, thì nó khá là thấp so với gì chúng ta thấy là mức bình quân 10 năm gần nhất. Thì chúng ta có một cái PE rồi về sau nó sẽ chia sẻ sau, thì xét về mức định giá hiện tại thì nhé của Việt Nam đang rất là thấp. Thành ra là nó sẽ bổ trợ một câu chuyện rằng mặc dù chúng ta có những cái bối cảnh ở ngoài á, nó khá là bất ổn đi, chúng ta có tin của Trump này, chúng ta có tin của Trung Quốc này, nhưng mà tới thì trong nội địa chúng ta khá là tốt, chúng ta có bức tranh tăng trưởng đẹp này, chúng ta có cải thiện trong kinh doanh, định giá tốt. Thành ra tôi nghĩ là sẽ không có gì đó xấu cả. Dạ. Về các quỹ trong tuần rồi giao dịch như thế nào anh hả? Chúng ta thấy là trong ETF vừa tuần qua cũng rút ròng khá là con số tầm 280 tỷ. Nó không phải một con số lớn chúng ta so sánh với những tuần trước, nhưng mà chúng ta thấy là ETF ở đây họ phải thận trọng. Họ đang giao dịch nó tương đối là nó tương quan với gì chúng ta thấy là khối ngoại. Thì trong một số quỹ trong tuần rồi có rút ròng khá là lớn, là như tiêu biểu như là DCVF MVN30 này, nó bắt đầu tầm 90 tỷ này, hay là DCVF MVN Diamond này, tầm 90 tỷ luôn này. Thì nó sẽ áp đảo được cái lượng gọi là mua ròng đến một số quỹ khác trong nước như là quỹ Kimpro hay là quỹ của SIEM, VNFinlit. Dạ. Với tình hình của thị trường Việt Nam như vậy, còn đối với diễn biến giao dịch của thị trường chứng khoán toàn cầu có gì đặc biệt trong tuần qua không anh? Trong tuần qua tôi nghĩ sẽ có hai cái câu chuyện chính. Đây là câu chuyện đầu tiên là câu chuyện của Trump. Ở trong số livestream tuần trước tôi nói một câu khá là đùa thôi, tức là it's all about Trump, tức là tất cả mọi thứ chúng ta đang làm và đang phản ứng với thị trường hiện tại đều về Trump cả. Tại vì từ lúc mà ông Trump nhậm chức đến nay, từ ngày 20 tháng 1 đến nay thì gần như tuần nào chúng ta đều cùng phải theo dõi về phía ông Trump. Đúng rồi. Đối với tuần trước đấy chúng ta có thấy là ông Trump ông đã quyết định áp thuế tầm 25% đến toàn bộ các mặt hàng là thép và nhôm. Và đến tuần vừa rồi chúng ta thấy là ông Trump tiếp tục áp thuế nữa, như lần này sẽ là các mặt hàng như là ô tô này, dược phẩm này, hay là chất bán dẫn. Và quy mô lần này còn áp dụng nó ở quy mô rộng hơn. Thì đây là tối đầu tiên chúng ta phải xem xét. Yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện về phía Trung Quốc. Trung Quốc ở đây sau khi họ bị áp thuế lên 10% toàn bộ các mặt hàng xuất khẩu sang Mỹ thì họ đã có động thái là họ đã chạy đuổi đầu tiên rồi. Chạy đuổi tới đây là bao gồm câu chuyện là họ áp thuế với lượng hàng hóa khoảng tầm 14 tỷ đô. Nó không lớn so với mức hàng hóa mà Trung Quốc giao thu với Mỹ là khoảng tầm hơn 500 tỷ. Nhưng mà cái họ đang tính chiến lược hơn đó sẽ là họ sẽ đưa ra những cái quy luật, họ đưa ra những cái gọi là quy định về việc là kiểm soát xuất khẩu cái mặt hàng gọi là kim loại quý hiếm. Thì cái này sẽ mang tính chiến lược hơn. Một yếu tố tiếp theo tôi thấy được sự cấp bách của phía Trung Quốc là ở tuần rồi chúng ta thấy là Chủ tịch Tập Cận Bình đã tổ chức một cuộc họp với lại các đại diện của các doanh nghiệp công nghệ đầu ngành, như là chúng ta có là Xiaomi, Huawei, Alibaba, hoặc là các doanh nghiệp về mới như là BYD về xe điện này, hay là một công ty rất là nổi tiếng ở gần đây là DeepSeek. DeepSeek là một cái công ty phát triển về AI. Thì tự chung rằng chúng ta thấy cái sự thay đổi về mặt quan điểm của Trung Quốc đối với việc là họ đang định hình rằng chúng ta sẽ phát triển đồng thời khu vực kinh tế nhà nước và khu vực kinh tế tư nhân. Và nó trái ngược lại những gì chúng ta thấy vào giai đoạn 2020-2023. Đối với giai đoạn trước đây chúng ta thấy là về phía Quốc họ khá là thận trọng với nhóm ngành công nghệ của họ. Tại vì nhóm ngành công nghệ của họ sức ảnh hưởng khá là lớn. Thì bằng chứng ta thấy một giai đoạn mà cái vị chủ tịch của Alibaba là ông Jack Ma, ông gần như biến mất khỏi thị trường là khá là lâu. Tại vì nó có gọi là mình đùa với gọi là phong sát đi. Nhưng mà trong cái sự kiện vừa rồi, trong tuần rồi Jack Ma quay lại, thì chúng ta thấy là phía Trung Quốc họ có sự cấp bách trong việc là họ cần vực dậy nền kinh tế tư nhân để đối trọng với lại phía của Mỹ. Đồng thời đối trọng với trước những cái lệnh gọi là về mặt thuế quan của Mỹ đối với phía Trung Quốc. Quay lại câu chuyện của Trung Quốc, không phải là chuyện của Mỹ lần nữa, thì tôi có một cái biểu đồ ở đây nói về câu chuyện là các cái mức thuế của ông Trump đã đưa ra từ đợt mà từ 20 tháng 1 đến nay thì nhìn chung nếu mà chúng ta loại trừ câu chuyện của Trung Quốc thì gần như tất cả các mức thuế quan hiện tại
nó đều chưa đưa vào hiệu lực, ít nhất đến hiện tại, và phần lớn sẽ có hiệu lực kể từ tháng 3. Và đáng chú ý hơn là câu chuyện là mức thuế đối ứng của Trung Quốc, đó là của Mỹ đối với phần lợi của thế giới thì vẫn đang trong kế hoạch, đó là đang trong lộ trình phát triển và chưa có kế hoạch cụ thể. Và tất cả những thông tin này sẽ đều được kiến thức là có thông tin vào tháng 4. Thì Tuấn vẫn sẽ giữ nguyên cái câu chuyện của mình, đó là vẫn như nguyên quan điểm của mình về câu chuyện rằng cái là về phía Trump hiện tại, ông sẽ không muốn áp thuế quá nhiều, nhưng mà áp thuế ở đây là chúng ta sẽ đưa ra một cái lời đe dọa nó mang tính là nó cứng rắn để chúng ta đạt được những cái thỏa thuận về sau. Nó giống như chúng ta tạo cái đòn bẩy để ta phục vụ cho những mục đích về thương mại về sau thôi. Còn về phía Trung Quốc chúng ta vẫn sẽ thấy là Mỹ vẫn rất cứng rắn và chúng ta không có sự đàm phán cụ thể nào cả. Ngay chỗ việc Trump áp thuế dự kiến áp thuế trong thời gian sắp tới thì em hỏi thêm một câu hỏi nhỏ, đó là những cái mặt hàng mà dự kiến áp thuế, ví dụ anh vừa nói là ô tô, chip bán dẫn hay dược phẩm như vậy, thì xét về câu chuyện các doanh nghiệp Việt Nam thì nó có đáng lo ngại đối với các doanh nghiệp cũng như là việc các nhà đầu tư đang đầu tư vào các cổ phiếu đó hay không anh? Xét về phía Việt Nam tôi nghĩ sẽ không có ảnh hưởng, ít nhất là ở mặt hiện tại. Tại vì những mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam á, sẽ là ta thấy là như bên ngoài những nhóm mặt hàng của nhóm FDI đi, thì những mặt hàng chủ lực chúng ta có là gỗ này, may mặc này, vải này, thì mặt hàng này như phía là thủy hải sản nữa, thành ra là nó thấy là sẽ chưa bị ảnh hưởng. Cái mặt hàng mà Mỹ đang nhắm tới là các quốc gia gọi là quốc gia láng giềng là chủ yếu là cái thứ nhất. Thứ hai là về phía Trung Quốc, thì đều những quốc gia gọi là nằm trong những cái top priority của Trung Quốc, của Mỹ rồi. Còn Việt Nam thì chúng ta phần lớn cái lượng thặng dư thương mại của Việt Nam với phía của Mỹ á, đều đến từ nhóm FDI. Thành ra là về phía Mỹ chúng ta không phải là một quốc gia có mang tính đe dọa. Thành ra là chúng ta dự kiến là vẫn sẽ không bị ảnh hưởng ở cái giai đoạn hiện tại của thương chiến đâu. Mà theo như tôi nghĩ thì chúng ta phần lớn chúng ta sẽ hưởng lợi nhiều hơn, tại vì chúng ta hưởng lợi từ những cái chính sách về việc là đa dạng hóa chuỗi cung ứng như là Trung Quốc Cộng 1. Qua cái lời phân tích của anh thì các nhà đầu tư của mình yên tâm hơn một phần nào trước những cái chính sách áp thuế sắp tới của Trump. Và một câu hỏi mà chắc nhiều nhà đầu tư quan tâm đó là với những cái diễn biến của thị trường như vậy, về vĩ mô như vậy và những cái điểm tích cực của trong nước thì trong tuần này thì thị trường sẽ phản ứng như thế nào? Có giống như là cái topic mà anh mang đến, chủ đề mà anh mang đến cho chương trình ngày hôm nay là thuận đà tăng tốc tiến lên đỉnh mới không anh? Tôi nghĩ là trong tuần này chúng ta sẽ thấy một cái nhịp tăng nó khá là đẹp. Tại vì xét về phía nội địa chúng ta chưa có gì xấu cả. Chúng ta có tỷ giá vẫn đang ổn định này. Mặc dù chúng ta thấy là lạm phát ở Mỹ vẫn đang khá là khó đoán ở đây chúng ta thấy là lạm phát xét về phía là headline CPI vẫn đang có phần tăng tốc. Mặc dù về core CPI chúng ta khá là ổn định. Chỉ số PCE thì vẫn chưa thấy, tại vì chúng ta sẽ được công bố vào cuối tuần này. Thì sẽ về bình diện chung về lạm phát của Mỹ cộng với các yếu tố lan tỏa đến từ phía thương chiến thì đâu đó thì lạm phát của Mỹ sẽ không thấp, ít nhất là điểm hiện tại, ít nhất là trong nửa đầu năm 2025. Thì thành ra câu chuyện của Fed á, thì chúng ta thấy là Fed có khả năng họ sẽ rất khó để giảm, và cái dư địa họ giảm lãi suất khá là thấp trong năm nay. Cái trường hợp cái kịch bản mà trung lập của Tuấn hiện tại đó vẫn là Fed họ sẽ hạ 2 lần lãi suất, mỗi lần 25 điểm cơ bản, tổng tầm đó 50 điểm cơ bản mà thôi. Nhưng mà chúng ta phải cân nhắc thêm một câu chuyện rằng Fed họ vẫn đang duy trì cái sự thận trọng rất nhiều đối với cái lộ trình nới lỏng tiền tệ của họ. Nới lỏng ở đây là họ vẫn đang phụ thuộc vào dữ liệu. Dữ liệu ở đây là chúng ta thấy là chúng ta bị phụ thuộc rất nhiều vào yếu tố độ trễ của lạm phát này. Bởi vì lạm phát chúng ta sẽ là phản ứng về câu chuyện là gia giảm và qua thời gian. Thứ hai, câu chuyện về thương chiến, chúng ta sẽ không biết là Trump sẽ đẩy thương chiến đến mức nào, quy mô và mức độ lan tỏa sẽ như thế nào. Thì yếu tố này sẽ ảnh hưởng lại về câu chuyện của lạm phát này, ảnh hưởng lại về câu chuyện là doanh nghiệp ở Mỹ họ có hấp thụ được hay không. Thì yếu tố này sẽ phải theo dõi. Xét về phía bình diện chung, thứ nhất là câu chuyện về ngắn hạn đi 1, 2, 3 tuần sắp tới. Thì tôi nghĩ là VN sẽ chinh phục được vùng 1.300 điểm. Nhưng mà cái vùng 1.300 điểm này diễn ra một trong bối cảnh nó khá là khó ở đây là chúng ta có một vùng kháng cự khá là lớn, kéo dài từ 1.300 tới 1.330 điểm. Cái vùng này hình thành khá là lâu rồi, hình thành đâu đó khoảng tầm 2022 rồi. Và
vô hình chung một cái vùng 1.300 điểm đó là một cái vùng kháng cự mang tính tâm lý khá là lớn của chúng ta. Rồi. Như cho 2024 chúng ta có đó tầm 6 đến 7 lần là thất bại trong việc chinh phục cái vùng cản này. Thì để đấy chúng ta có một cái đợt là tăng lên, nhưng mà đó sẽ phải cần có những nhịp nó chỉnh lại một xíu để chúng ta thiết lập một cái vùng giá nó cân bằng mới, nó ổn định hơn, nó vững chắc hơn trước những cái đà tăng gọi là mang tính về trung dài hạn. Và Tuấn sẽ chia sẻ thêm một câu chuyện nữa là về phía Trung Quốc. Đó là Trung Quốc trong tuần rồi á, một cái nhịp và một cái thông tin thôi, đó là về phía các nhà nghiên cứu tại Vũ Hán tìm thấy một cái loại virus mới, một cái chủng virus mới, nó có nguồn gốc đến từ dơi này và cách lây nhiễm nó khá giống như Covid-19 này. Thì hình ra là các nhà đầu tư trên toàn cầu trong thứ 6 và thứ 7 vừa rồi á, thì họ khá là lo ngại về câu chuyện là liệu có xảy ra một đợt Covid-19 lần thứ hai hay không. Thì theo như Tuấn đọc hiện tại á, thì vẫn chưa có cái trường hợp nào được ghi nhận là lây nhiễm ở người, tức là họ chỉ phát hiện ở trong một phòng nghiên cứu mà thôi. Nhưng mà phản ứng thị trường là một cái chuyện khác nha. Phản ứng thị trường ở đây là chúng ta thấy được giá cổ phiếu của một số cổ phiếu như là Moderna này, Pfizer này, Novavax này đều khá là tăng mạnh, trong khi thị trường chung lại giảm khá là lớn ở phía Mỹ. Một thông tin khác nữa về phía giá dầu. Giá dầu ở đây chúng ta thấy là giá dầu WTI và Brent này đều giảm đâu đó khoảng tầm hơn 2% trong ngày thứ 6 thôi. Thì đó là một yếu tố rủi ro chúng ta sẽ cần theo dõi trong tuần này. Liệu rằng những cái diễn biến về phía Trung Quốc á, về phía Covid là họ phát hiện ra một cái dịch, một cái chủng Covid, một cái chủng virus mới á, liệu nó có thật sự hình thành hay không, thì chúng ta sẽ cần phải theo dõi và đồng thời phải cân bằng hết các yếu tố về tương chiến này hay yếu tố về kháng cự của Vini này. Đó là những cái quan điểm mà anh Tuấn vừa cập nhật cho quý nhà đầu tư về chiến lược giao dịch trong tuần này, cũng như là thêm thông tin về phía Trung Quốc. Và theo em cũng xin nói thêm về cái quan điểm của em về triển vọng giao dịch trong tuần này, thì em vẫn đồng quan điểm với anh Tuấn là khả năng thị trường có khá cao là chinh phục được ngưỡng 1.300 điểm với động lực đến từ thanh khoản, đến từ dòng tiền đang lan tỏa nhờ kết quả kinh doanh đang tích cực ở nhóm ngân hàng, bất động sản và đầu tư công. Rồi trong tuần rồi thì em cũng để ý thêm là khối ngoại đang bắt đầu mua ròng lại trên thị trường phái sinh. Nó cũng tạo một tâm lý tích cực đến là thị trường cơ sở trong giai đoạn gần đây. Và nếu như mà thị trường tăng điểm thì sẽ xác nhận được cái xu hướng vượt được 1.300 điểm, thì xác nhận được xu hướng là tăng điểm trong trung hạn. Và nên là trước cái tâm lý phấn khởi đó thì nhà đầu tư cũng nên là theo dõi các bản tin của Mirae Asset để cập nhật những thông tin và đưa ra chiến lược đầu tư cho hợp lý trong tuần này nhé. Và cảm ơn những chia sẻ rất là bổ ích của anh Tuấn đã mang đến cho quý nhà đầu tư. Và đến đây thời lượng của chương trình Master Live cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8 giờ 30 sáng thứ Hai. Rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Và còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.